She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. So what's up guys, welcome back to my channel. Maybe sometimes you cannot understand some kind of my video in the YouTube, but I also try to make a subtitle. If you interested, just click on the subtitle in the below. I have put the English that help you to understand, and I want to share my experience for you. Hope you enjoy my video. Hello mọi người, chào mừng mọi người trở lại kênh của B ngày hôm nay. Thì hôm nay Trinh sẽ hướng dẫn cho mọi người một cái style makeup hoàn toàn khác biệt hơn mọi ngày. Thì hôm nay Trinh sẽ hướng dẫn cho mọi người một cái tông dạng neutral hả? Hay là gọi là soft glam ha. Thì nó có vẻ nghiêng về dạng tông nâu nhiều hơn và tông dạng như là nhìn như da Trinh này nè. Thì Trinh không biết là gọi chính xác trong cái những cái từ ngữ chuyên về makeup hay là về trang điểm như thế nào, thì Trinh gọi chung chung là như vậy ha. Thì Trinh hy vọng là mọi người sẽ thích cái video này của Trinh. Thì đừng quên nhớ bấm like và subscribe, và hay là comment bên dưới Trinh thêm ý kiến để Trinh có nhiều động lực hơn, để Trinh làm nhiều video clip hơn, hướng dẫn cho mọi người nhiều hơn. Và Trinh cũng nói luôn là video clip này Trinh sẽ chỉ chia sẻ cho mọi người những cái gì Trinh biết được thôi nha. Tại vì Trinh cũng không có phải là một makeup artist hay là một người kiểu một nghệ sĩ trang điểm chuyên nghiệp học từ trường lớp này kia. Thì Trinh chỉ muốn chia sẻ những cái gì mà Trinh tự học được trên mạng và Trinh thực hiện được trên mặt Trinh, thì Trinh sẽ hướng dẫn cho mọi người. Thì chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên là Trinh sẽ dùng một loại kem dưỡng ẩm của Clinique. Thì cái loại này là loại trong suốt và nó rất là mỏng và nhẹ. Nó cũng giống như là cung cấp nước cho da của mình thêm, giống như là nó tạo cho mình một cái kiểu lớp da nó sức sống hơn. Sau đó thì mấy bạn có thể đánh nền lên thì nó hạn chế được cái phần giống như da mình bị mốc hay là bị khô á mọi người. Thì sau khi mà dưỡng ẩm thì Trinh sẽ sử dụng một loại kem chống nắng của Anessa. Thì cái này nó có độ chống nắng là 50 cộng. Và cái chất lượng kem của cái sản phẩm này nó rất là mỏng và nó rất là tự nhiên. Thì các bạn có thể phù hợp sử dụng giống như những bạn ở Việt Nam thời tiết khá là nóng á, thì cái loại kem này nó không có bị kết dính hay là nó bị bệt như những cái loại kem khác Trinh đã sử dụng, mà Trinh rất là ưng. Thì Trinh khuyên mọi người có thể sử dụng thử cái em này cũng được. Tiếp theo là bước đánh nền. Thì Trinh sẽ sử dụng nền của Tarte. Thì cái màu này là màu 22N, là Light Neutral. Thì cái dạng foundation này là dạng foundation dạng tự nhiên nha mọi người. Thì nó rất là mỏng. Cái độ che phủ của nó sẽ không có cao như những cái foundation khác mà Trinh đã sử dụng như là Estee Lauder. Thì Trinh thì hôm nay chủ yếu Trinh muốn đánh cái makeup này nó rất là nhìn nó rất là nhẹ nhàng hơn, chứ nếu mà Trinh đánh quá là dày á mọi người thì nhìn cái mặt của mình nó rất là nặng. Thì sau đó Trinh sẽ lấy một cái bông mousse của The Real Technique và Trinh sẽ tán đều những cái phần kem ra. Thì cái màu của Trinh mua thì nó cũng khá là tệp với da của Trinh luôn. Thì cái màu này là màu Light Neutral nha. Thì nếu bạn nào muốn sử dụng thì mấy bạn có thể ghi chú lại cái phần này. Mà lưu ý là chúng ta nhớ tán đều và tán thật là kỹ nha mọi người. Sau đó thì Trinh sẽ dùng kem che khuyết điểm của Maybelline. Thì cái loại Maybelline này thì cũng rất là phổ biến rồi. Thì các bạn cũng có thể thấy cái loại này thì có rất là nhiều người dùng rồi. Thì cái độ che phủ của nó cũng khá là ổn định và cũng khá là cao. Thì nếu mà mấy bạn muốn tìm một sản phẩm nào đó rẻ thì mấy bạn có thể lựa chọn em này. Thì Trinh sẽ tập trung tán ở những cái phần dưới mắt và những cái phần tàn nhang ở bên hai má và những cái mụn thâm mà trên trán của Trinh. Tại vì trong cái thời gian này Trinh cũng khá là stress đó mọi người, nên là Trinh bị nổi mụn khá là nhiều. Thì hôm nay mình cũng sẽ không có phải đánh quá dày, tại vì khi mà da mình đang bị tổn thương mình không có nên lạm dụng nó nhiều quá. Thì Trinh sẽ làm mỏng thành là mỏng nhất có thể. Sẽ tập trung vào phần chân mày. Thì trước khi mà vẽ Trinh sẽ dùng một loại gel của Etude. Thì sau đó Trinh sẽ chải lông mày trước và Trinh sẽ dùng một lượng nhỏ
chải lên những cái khuôn chân mày của Trinh để giúp định hình được cái lông mày của mình nó nhất định. Thì hôm nay Trinh sẽ vẽ chân mày thật là nhẹ thôi mọi người, vì Trinh cũng không có muốn làm nó quá là đậm quá, nó làm cho cái khuôn mặt của mình cũng hơi là mệt mỏi á mọi người. Thì sau khi mà mình đợi nó khô thì bây giờ Trinh sẽ bôi một lớp kem lót trước lên mắt. Thì Trinh dùng của Urban Decay. Thì cái loại này là loại vừa giúp cho mình một cái lớp lót nhẹ, cũng vừa ngăn ngừa được cái nếp nhăn. Thì tại vì khi mà mọi người đánh mắt hay là mọi người dùng kem hay là mọi người tác động lên mắt quá nhiều thì mọi người sẽ dễ gây ra nếp nhăn. Thì Trinh mua thử cái loại này thì nó cũng khá là mỏng, thì nó giúp cho mình khi mà mình đánh mắt lên nó sẽ giữ màu được tốt hơn, và nó cũng giống như là làm cho mình di chuyển những cái màu mắt nó dễ hơn. Sau khi mà chân mày của Trinh đã khô rồi thì bây giờ Trinh dùng một loại gel của Anastasia Beverly Hills màu Ebony. Thì Trinh sẽ lấy ra một ít và Trinh sẽ chỉ chút nhẹ vào những cái phần tạo cho chân mày của mình nó thêm những cái sợi chân mày giả thôi, chứ Trinh cũng không có cần phải đồ thật là đậm hết. Tại vì khi mà Trinh đã dùng cái gel kia rồi thì chân mày của Trinh nó đã rất là cứng rồi nha mọi người, nên là mọi người không có thể là chải lại được đâu. Tại vì nếu mà mọi người chải lại á, thì cái chân mày của mình nó sẽ bị dính vô cái lông mình chải và nó sẽ bị đứt ra. Nên là Trinh chỉ viền nhẹ một xíu lại để cho chân mày của mình nó đậm hơn một xíu thôi. Tương tự thì mình cũng làm cái bên trái cũng y chang như bên phải như vậy nha. Thì cái này cũng tùy thuộc vào chân mày của mỗi bạn như nào nữa, chứ Trinh không có muốn mọi người bị phụ thuộc theo một cái kiểu nào nhất định. Thì Trinh chỉ vẽ theo cái khuôn của Trinh hiện đang có thôi. Thì sau khi mà phần chân mày xong, Trinh sẽ chuyển qua tới là phần Trinh sẽ dùng một loại che khuyết điểm của NYX. Đây là màu số 3. Thì Trinh dùng một cây cọ hình dạng gọi là cọ xéo á mọi người, hay là tiếng Anh hay gọi là angle brush. Thì Trinh sẽ dùng cọ này để Trinh bôi một lớp nhẹ lên những cái phần để che những khuyết điểm, những cái mà mình vẽ chưa có được đẹp á. Thì mọi người lưu ý là chúng ta không nên bôi quá gần nha, chúng ta chỉ cách xa ra một xíu để khi mà mình tán nó ra thì nó vừa khít với lại cái chân mày mình luôn, nó không có bị lem vô những cái đường viền mà mình đã vẽ. Thì tương tự mấy bạn cũng làm bên trái y chang như bên phải. Thì mọi người có thể dùng một bông mút để tán ra, hoặc là mọi người có thể dùng cọ đều được. Thì cái nào thuận tiện nhất với mọi người thì chúng ta có thể áp dụng cách đó. Kế tiếp là Trinh sẽ dùng bảng mắt của James Charles Palette. Thì cái bảng này là dành cho những người chuyên về trang điểm. Thì đầu tiên Trinh sẽ dùng một cọ blender brush để Trinh lấy một màu canvas để phủ toàn bộ mắt. Cũng giống như là lấy một cái màu giống như gọi là màu transition, hoặc là gọi là một màu để mình làm base trước, là làm nền trước đó mọi người. Thì trước khi mọi người muốn đánh những cái màu đậm thì mọi người phải có một cái màu di chuyển, hoặc là một cái màu gọi là màu để mình lót trước á, cũng giống như mình đánh nền vậy á. Sau đó thì Trinh dùng bảng mắt của The Juvia. Thì bạn này có tên là The Nubian. Thì Trinh dùng một cái cọ nhỏ hơn, cũng là một cọ blender. Thì Trinh lấy một cái màu cam nhẹ để Trinh đánh toàn bộ mí mắt và cái bầu mắt ở trên. Thì mọi người lưu ý chúng ta không đánh quá nhiều. Cái màu này Trinh sẽ dùng để màu giống như để mình trung hòa giữa màu cam, màu nâu và màu nâu đậm, và làm cho nó hòa quyện nhau hơn, là một cái màu giống như màu mình gọi là transition color. Tại vì Trinh không biết là gọi tiếng Việt như thế nào, thì hiện tại Trinh sẽ cố gắng Trinh sẽ giải thích cho mọi người một cách dễ hiểu nhất. Thì tương tự các bạn cũng làm bên kia như vậy ha. Thì sau đó Trinh lấy một cọ, Trinh lấy một màu tea và màu punch me để Trinh đánh ở phần mí mắt. Và cái cọ này mọi người phải dùng một cái cọ cái đầu nó dẹp hơn. Mọi người chỉ đánh tập trung vào phần mí mắt giống như là một điểm nhấn thôi, chứ mọi người không có thể dùng một cái cọ quá bự được. Sau đó Trinh lấy một cái cọ bự hơn để mình tán ra. Và mọi người lưu ý là chúng ta sẽ không lấy một sản phẩm gì nha, chúng ta chỉ có tán ra đều thôi.
Rồi quay lại đó mình sẽ dùng lại cái màu của kem đó để mình tán ra cái phần bầu mắt trên để nó trung hòa. Mọi người lưu ý là chúng ta phải tán cho hai màu nó thật là mịn. Và sau đó Trinh sẽ lấy một cọ Detail Crease Brush để Trinh lấy một màu tea. Và Trinh tập trung từ cái phần đuôi mắt cho đến nửa mắt. Và mọi người phải lấy ít thôi, mọi người lấy nhiều quá thì nó sẽ rất là đậm. Sau đó mình sẽ đổi qua một cái cọ dẹp hơn và mình lấy thêm một ít để mình đồ lại để cho nó hòa vào nhau nhiều hơn. Và mọi người cứ nhớ là chúng ta phải càng tán càng nhiều thì cái màu nó càng đẹp. Tiếp theo Trinh sẽ lấy một cọ của The Real Technique, nó có tên là Beige Shadow Brush để Trinh tán đều ra để cho nó thật là mịn và nó rất là đều màu. Và chúng ta sẽ lấy hai màu tiếp theo là màu 10% off and no beans là để tạo ra một màu nâu đất đó mọi người, để Trinh tán hết toàn bộ mắt luôn để nó tạo cho giống như là kiểu smoky eyes. Trinh không biết là nói tiếng Việt cho mọi người làm sao để mọi người dễ hiểu, thì Trinh sẽ tán thật là đều luôn và sau đó mình sẽ dùng một cái cọ bự để mình tán lại. Và mọi người lưu ý là chúng ta không lấy một sản phẩm nào nha. Bọc mắt Trinh sẽ dùng một màu kem nhẹ lúc đầu và sau đó Trinh sẽ lấy một màu nâu nhạt để đánh tập trung ở dưới phần đuôi mắt và một màu nâu đậm ở phần dưới đuôi mắt ngay viền eyeliner á mọi người. Thì đó, mọi người cứ tô thật là đều, thật là mịn. Đó, thì tương tự tiếp theo thì mình sẽ làm một cái crease. Thì cái crease là gì? Cái crease có nghĩa là Trinh sẽ làm cho cái mí mắt, nửa mí mắt của Trinh nó sáng hơn. Thì Trinh sẽ bôi một loại kem che khuyết điểm lên nửa mắt. Thì cái loại này là của NYX. Và sau đó mọi người sẽ dùng tay để tán nó ra, để làm giống như cái dạng kiểu từ nhạt dần rồi qua đậm dần đó mọi người. Và sau đó Trinh sẽ lấy một màu canvas và Trinh sẽ bôi lên cái phần mà concealer, mà cái phần che khuyết điểm của mình rồi á, để cho nó mịn hơn. Và bắt đầu khi mà mọi người bôi cái đó xong đúng không, thì mọi người sẽ chuyển qua một cái bước gọi là mình sẽ nối giữa hai màu, màu trắng và màu nâu. Thì Trinh dùng một cái cọ nhỏ và Trinh lấy một ít màu tea để Trinh nối giữa hai màu đó ở giữa. Nên là mọi người sẽ thấy nó sẽ dạng giống như là nó sẽ chuyển dần từ nhạt qua đậm, nó không có bị kiểu chia ra hai cái. Tiếp theo là Trinh sẽ dùng một màu nhũ tên là Face và Trinh sẽ tập trung đánh ở cái phần mà Trinh đã bôi concealer hồi nãy. Và sau đó Trinh sẽ dặm thêm một màu So Good nữa. Và Trinh sẽ nối giữa cái màu ánh đó với cái màu nâu bằng một màu gọi là màu tea để cho nó đều hơn và nó chuyển dần, nó nhìn nó không có bị kỳ. Và tiếp theo mình sẽ dùng lại cái màu 10% off để mình đánh lại, giống như là mình pha lại giữa tất cả các màu lại để cho nó hòa quyện với nhau nhiều hơn. Bước cuối cùng là Trinh sẽ lấy một màu kem hồi nãy để Trinh đánh ở phía trên của những cái màu nâu và những cái viền ngoài của những cái màu nâu á mọi người. Thì không biết là mọi người có hiểu ý của Trinh không? Thì kế tiếp thì cái mắt bên trái chúng ta cũng sẽ làm y chang như bên phải. Thì nó có hơi khó một xíu, nhưng mà nếu mọi người luyện tập thường xuyên thì mọi người cũng sẽ làm được thôi. Sau cùng là Trinh sẽ dùng một màu nhũ tên là Ring Light để Trinh viền ở phần phía dưới của chân mày và phần trên của bầu mắt nha mọi người. Thì chúng ta sẽ lấy thật là ít và lấy một cái cọ cực kỳ nhỏ để viền, để tạo cho cái hiệu ứng ở trên cái phần mắt của mình á, nó fit hơn. Bây giờ mình sẽ tập trung qua phần vẽ eyeliner. Thì Trinh sẽ dùng eyeliner dạng chì của NYX để Trinh vẽ cái đường mí trong, hay còn được gọi là đường waterline nha mọi người. Và kế tiếp Trinh sẽ dùng eyeliner của MAC. Thì cái loại này là loại waterproof và nó là loại gel nha mọi người. Thì Trinh có dùng một loại cọ của Morphe E38. Thì cái loại cọ này nó rất là dễ vẽ luôn. Còn nếu mà Trinh dùng cái cọ chính của cái sản phẩm này nè thì nó hơi khó.
nên là Trinh sẽ dùng cái loại cọ này. Thì đầu tiên Trinh sẽ vẽ cái phần phía đuôi trước. Và cái cọ này nó rất là dễ vẽ luôn. Nếu mà bạn nào mà muốn tập vẽ eyeliner thì mấy bạn nên tìm hiểu và mua những cái loại cọ như vậy. Thì vì cái đường nét nó rất là sắc á mọi người, nên là mọi người có thể vẽ từng bước được và nó không có bị lem. Trước tiên thì các bạn cứ vẽ từng bước, vẽ từ cái phần kết thúc của đuôi mắt của bạn ra dần dần, và từ từ các bạn cứ đồ đi đồ lại như vậy á thì nó dễ hơn. Sau đó chúng ta mới bắt đầu nối cái đuôi nó dài ra hơn, và các bạn cứ đồ ngược đi, đồ từ phía đuôi đồ ngược lại. Và lưu ý là chúng ta phải lấy rất là ít nha mọi người. Mọi người đừng có lấy nhiều, mọi người phải vẽ từ từ. Mọi người mà vội hay là mọi người mà lấy nhiều quá nó sẽ bị lem ra, nó rất khó mà để mình sửa lại. Tại vì khi mình đã trang điểm mắt đã xong rồi mà mọi người sửa lại cái eyeliner thì nó rất là tốn thời gian. Tương tự thì bên trái các bạn cũng sẽ vẽ như vậy nha. Thì Trinh sẽ tua nhanh cái khúc này, tại vì thời lượng video khá là dài rồi nên là Trinh sẽ làm nhanh ở bên đây, rồi Trinh hẹn mọi người một video khác Trinh sẽ hướng dẫn cho mọi người cách dễ hơn. Chứ vì video này nó bao gồm nhiều bước nên là Trinh sẽ tóm gọn nhanh nhất có thể cho mọi người. Để làm cho cái eyeliner của mình sắc hơn thì Trinh sẽ dùng một cọ của Morphe. Thì cọ này là cọ Angle Brush, và Trinh sẽ dùng concealer hồi nãy để Trinh viền lại một lần nữa để làm cho cái eyeliner của mình nó sắc hơn. Và sau đó các bạn có thể dùng cọ hoặc là dùng bông mút để tán ra lại cũng được. Cái đó tùy thuộc vào sở thích của mỗi người. Và sau đó Trinh sẽ dùng lại cái cọ nhỏ để Trinh lấy lại cái màu kem và viền lại cái phần mà mình đã chùi đi mất đó mọi người. Thì tiếp theo là Trinh sẽ đồ lại eyeliner của Trinh một lần nữa. Thì mọi người có để ý là trên cái viền eyeliner mọi người sẽ thấy cái đường trắng trắng đúng không? Thì cái đường đó mình sẽ đồ lại trên cái đường đó thì để nó sắc hơn. Thì các bạn làm bên kia cũng y chang như bên phải. Thì đó mọi người có thể nhìn thấy giờ nó rất là sắc. Và tiếp theo là cái bước rất là dễ thì mọi người đều có thể tự làm được là bước bấm mi. Và Trinh sẽ bấm mi trước và sau đó Trinh sẽ dùng mascara của Maybelline để làm cong mi. Và sau đó mình sẽ apply một cái lông mi giả lên. Thì Trinh dùng lông mi giả của Lily Eyelash. Thì cái loại này nó có tên là Miami 3D Mink. Nó là một dạng lông chồn nha mọi người. Sau khi mà gắn mi xong, Trinh sẽ chuyển qua đến phần là Trinh sẽ lấy lại một màu ring light và Trinh lấy một cọ nét để Trinh nhấn ở phần đầu của mắt. Và mọi người lưu ý là chúng ta sẽ lấy cái này ít thôi để cho nó làm cho cái mắt của mình nó tự nhiên và nhìn nó sáng hơn, kiểu nó fancy hơn. Vậy là cái phần mắt của mình cũng đã xong. Thì bây giờ Trinh sẽ chuyển qua phần tạo khối. Trinh dùng tạo khối của Glen. Thì cái này là một màu nâu có nhũ nhẹ. Trinh sẽ dùng cọ của Setting Brush của The Real Technique để Trinh tán đều trên trán và phần dưới má và cũng như phần cằm để làm cho cái khuôn mặt của mình thon gọn hơn. Sau đó là Trinh sẽ tạo khối phần mũi. Trinh dùng một loại cọ nhỏ hơn để tạo khối ở hai bên cánh mũi để làm cho cái mũi của mình nó thêm thon gọn và nó cao hơn. Kế tiếp là Trinh sẽ dùng phấn bắt sáng dạng thỏi của Fenty Beauty. Thì cái này nó có một màu hồng nhẹ, nó làm cho cái má của mình nó thêm rất là tự nhiên mà kiểu nó rất là glow á mọi người. Thì sau đó Trinh sẽ dùng cọ để tán đều ra. Kế tiếp mình sẽ dùng thêm một loại nữa, đó là phấn bắt sáng dạng bột của Vision Formula. Thì cái này nó có một màu vàng ánh nhẹ thì Trinh sẽ chỉ phủ nhẹ trên phần đỉnh của má. Và các bạn lưu ý là chúng ta không nên dùng cái này quá nhiều, chúng ta chỉ làm nó rất là tự nhiên và nó rất là nhẹ thôi. Sau đó là bước kế tiếp đó là phủ phấn.
thì Trinh sẽ dùng phấn phủ của Maybelline. Thì loại phủ này nó cũng có độ kiềm dầu cũng khá là cao. Và tiếp theo là bước đánh má hồng. Thì Trinh dùng má hồng của Tarte. Thì cái loại này Trinh không nhớ là cái màu của nó là màu gì, tại vì đã quá lâu rồi mọi người, nên là nó bị trôi mất tiêu cái tên rồi. Thì cái màu này nó rất là kiểu tự nhiên luôn á. Và bước cuối cùng chúng ta sẽ đánh viền môi. Thì Trinh lựa viền môi của NYX. Màu này là màu natural, nó rất là tự nhiên, nó như ăn khớp với cái viền môi của mình hàng ngày vậy á. Nên là mọi người có thể dùng cái loại này đánh với tất cả những loại son. Thì Trinh sẽ phải viền môi trước, để sau đó Trinh sẽ dùng son 3CE của màu Tarte. Màu Tarte hả? Trinh không biết chính xác đọc làm sao. Thì Trinh sẽ đánh hết toàn bộ môi để làm cho môi của mình nó dày hơn và nó căng hơn. Và bước cuối cùng là mình sẽ viền lại bằng kem che khuyết điểm những cái viền mà bị lem ở bên ngoài á mọi người, để làm cho cái môi của mình nó nổi bật hơn và nó tạo hiệu ứng dày hơn. Can't take my eyes off of you. 'Cause I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Thì video này của Trinh đến đây cũng kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian và để coi từ đầu clip đến cuối clip. Thì cảm ơn mọi người rất là nhiều, vì trong thời gian qua mọi người luôn ủng hộ và cũng giống như là cho Trinh rất là nhiều cái ý kiến, giống như là những cái lỗi mà Trinh cần phải khắc phục. Thì Trinh cảm ơn mọi người rất là nhiều luôn. Thì tại vì mọi người đang tạo động lực cho Trinh rất là nhiều để Trinh cố gắng hàng ngày. Thì nếu mà video clip này có nhiều cái mọi người không thích thì đừng quên nhớ bấm comment bên dưới Trinh biết nha, để Trinh sửa nó lại hay là Trinh có thể khắc phục nó nhiều hơn. Thì hẹn gặp mọi người ở bên dưới. Hẹn gặp mọi người ở video tới.